Chào các bạn, hôm nay mình sẽ minh họa với các bạn quá trình tạo ra các sách điện tử tương tác như thế này. Sẽ rất hữu ích nếu bạn là giáo viên hay phụ huynh muốn tự sáng tác và thiết kế truyện đọc hay sách học cho trẻ hay học sinh của bạn. Các sách có tương tác sinh động và hấp dẫn với nhiều đối tượng người xem khác nhau, vì không chỉ là chữ mà bạn có thể chèn âm thanh, video hay trò chơi vào từng trang sách. Điều đặc biệt là các sách này đều được tạo ra bằng AI, từ ý tưởng nội dung đến thiết kế từng trang sách. Nếu bạn chưa có ý tưởng gì thì hoàn toàn có thể dùng ChatGPT để lên kịch bản chi tiết cho sách của bạn. Các trang sách này cũng không cần tự thiết kế, mà chúng được tạo ra bằng ChatGPT luôn, hay bằng bất cứ công cụ tạo hình ảnh với trí thông minh nhân tạo AI nào bạn biết. Sau khi tạo trang sách bằng AI, bạn có thể dùng Canva để dàn trang lại hay trang trí thêm thông tin cho sách. Khi đã có bản thiết kế sách hoàn thiện, bạn tiếp tục đưa sách vào ứng dụng tạo sách điện tử tương tác như Heyzin. Với ứng dụng này, bạn có thể chèn hình ảnh, chèn âm thanh, chèn trò chơi tương tác vào sách. Giờ chúng ta sẽ thử thực hiện từng bước nhé. Đầu tiên, nếu bạn chưa có ý tưởng hay nội dung cho sách của bạn thì có thể nhờ ChatGPT hay các công cụ tương tự gợi ý cho bạn. Ở ChatGPT, đây là một mẫu câu lệnh ví dụ. Thiết kế kịch bản cho sách điện tử cỡ A4 dọc dành cho trẻ mầm non với chủ đề đèn giao thông gồm 10 trang. Sách sẽ có trang bìa, các trang nội dung và trang kết thúc. Kịch bản bao gồm 4 cột số trang, lời thoại thuyết minh, nội dung và hình ảnh từng trang kèm tiêu đề, prompt tiếng Việt và tiếng Anh tương ứng để tạo trang sách cỡ A4 dọc phong cách hoạt hình thiếu nhi. Prompt mình để ở phần mô tả của video cho bạn dễ copy. Đây chỉ là ví dụ, bạn hãy thay đổi prompt theo khổ giấy, theo đối tượng học sinh hay độ tuổi người xem, hoặc đổi chủ đề và số trang tùy ý nhé. Nhập prompt của bạn vào ChatGPT. Như bạn thấy trong câu lệnh của mình đã có yêu cầu kịch bản cho từng trang với mô tả hình ảnh cụ thể, kèm theo cả là các prompt để tạo các hình ảnh đó. Có prompt tiếng Việt và cả tiếng Anh là để bạn tiện sử dụng cho những trang web tạo ảnh AI khác nhau. Sau khi đọc qua kịch bản của ChatGPT, nếu muốn chỉnh sửa gì thêm thì bạn tiếp tục trò chuyện yêu cầu ChatGPT sửa kịch bản lại cho đúng ý muốn của bạn. Nếu hài lòng với kịch bản rồi thì chúng ta sang bước tiếp theo là tạo hình ảnh. Ở mục công cụ chọn tạo ảnh, rồi bạn copy chính prompt ở đây, tiếng Việt hay tiếng Anh cũng được. Bạn hoàn toàn có thể sửa chi tiết hay thêm mô tả nội dung vào prompt. Ví dụ mình muốn trang bìa sách có tiêu đề luôn, bên dưới có tên tác giả, nên mình sẽ gõ thêm vào như thế này. Bạn sẽ phải chờ một lúc để ChatGPT tạo ảnh. Sau đó là kết quả ảnh bạn nhận được. Nếu ảnh có chi tiết nào bạn muốn thay đổi thì bấm vào hình, nhập câu lệnh mô tả điều bạn muốn thay đổi, hoặc dùng công cụ Select, tô lên vùng hay vật thể bạn muốn chỉnh sửa, rồi viết ở dưới mô tả của bạn. Chẳng hạn ở một ví dụ khác mình đã từng làm, ở trang bìa này ChatGPT đã tạo cho mình nhân vật hoạt hình là nữ y tá không hợp với chủ đề sách, nên mình đã nhập câu lệnh và ngay sau đó ChatGPT đã đổi lại nhân vật cho mình. Vậy nên bạn cứ mạnh dạn trò chuyện với ChatGPT để sửa ảnh cho bạn nhé. Giờ cứ vậy lại tiếp tục với prompt để tạo trang sách tiếp theo. Copy prompt rồi dán vào đây, thêm nội dung vào nếu cần, chẳng hạn mình bổ sung thêm hộp tiêu đề. Chờ một lúc và đây là trang sách của bạn. Như vậy là đã có trang bìa và trang nội dung đầu tiên. Cứ tiếp tục quy trình như vậy, mình đã tạo được các trang còn lại lần lượt như thế này. Nhưng vấn đề là nếu bạn dùng ChatGPT tài khoản miễn phí thì thời gian tạo hình có thể khá là lâu, mà lại bị giới hạn số lượng hình có thể tạo mỗi ngày. Làm từng hình một thì bạn sẽ có chất lượng hiển thị hình cao nhất, còn nếu bạn muốn nhanh và không cần độ phân giải hình cao lắm thì bạn có thể khắc phục giới hạn tài khoản miễn phí theo cách khác như sau. Bước tạo kịch bản cũng tương tự. Ví dụ ở đây mình đổi câu lệnh lại để tạo sách cho trẻ tiểu học với chủ đề về các loại vitamin. Đây là kịch bản ChatGPT đưa ra. Lúc này để tạo hình ảnh thì prompt của bạn sẽ khác một chút. Đó là bạn có thể yêu cầu ChatGPT tạo trang sách gồm có 4 khung hình nhỏ khổ A4 dọc kích thước bằng nhau, có khoảng cách trắng giữa các khung và nội dung của 4 khung hình như sau. Sau đó bên dưới bạn sẽ copy lần lượt 4 prompt tạo hình của 4 trang sách vào từng dòng bên dưới. Prompt của bạn trông như thế này. Sau đó bấm cho ChatGPT tạo ảnh và chờ một lúc, và đây là kết quả của bạn. Sau khi có ảnh rồi, bạn sẽ dùng các công cụ cắt hình để crop hình thành 4 ảnh riêng biệt tương ứng với 4 trang sách. Bạn sẽ thấy ảnh khi bị cắt như vậy thì độ phân giải sẽ kém hơn chút so với sách được tạo từng trang sách một. Nãy giờ là hướng dẫn tạo ảnh trang sách bằng công cụ ChatGPT. Tuy nhiên, bạn có thể dùng bất cứ công cụ tạo ảnh bằng AI nào mà bạn biết.
cũng vẫn dùng câu lệnh mà ChatGPT gợi ý cho bạn. Ví dụ đây là cùng prompt tạo hình đó được tạo bởi Gemini của Google. Và đây là hình được tạo bởi Grok chatbot của Elon Musk. Còn đây là các kết quả được tạo ra bởi Sora AI, một ứng dụng cũng thuộc OpenAI. Thì đây là các kết quả tạo hình của Sora, mỗi lần 4 ảnh cho một lần nhập prompt. Nói chung thì mỗi công cụ sẽ cho ra các kết quả và phong cách hình ảnh khác nhau, với thời gian tạo ảnh và giới hạn lượt tạo ảnh khác nhau, nên bạn thích dùng công cụ nào cũng được nhé. Nhưng theo mình, bạn đã chọn công cụ nào thì hãy dùng cố định công cụ đó cho tất cả trang sách để phong cách đồ họa của sách được đồng nhất. Sau khi đã có hình của các trang sách, giờ chúng ta sẽ vào Canva để biên tập, dàn trang và trang trí sách nha. Ở trang chủ của Canva, sau khi đăng nhập, mục tìm kiếm mẫu, bạn gõ các từ khóa sau booklet hay A4. Do chúng ta đã có sẵn thiết kế nên ta sẽ bắt đầu bằng một trang trắng. Rồi lúc này nếu ảnh của bạn là tạo từng trang thì chỉ cần thả ảnh vào đây, phóng to hay set nó làm background. Đây là ví dụ các trang sách được tạo bởi AI với giáo án về tín hiệu đèn giao thông. Còn lúc này nếu ảnh của bạn tạo bằng Chrome tạo 4 ảnh cùng lúc thì bạn crop lấy một hình, canh chỉnh cho vừa trang giấy. Rồi nhân đôi trang Canva lên. Ở trang thứ hai, bật chế độ crop và kéo lại phần hình thứ hai. Cứ tiếp tục như vậy crop từng trang. Bạn có thể cần resize chọn lại kích cỡ khác nếu ảnh sau khi cắt bị thiếu so với khung. Bây giờ có trang sách nào bị lỗi phông chữ hay bạn muốn đổi phông chữ thì bấm vào hình, rồi bấm Edit chỉnh sửa. Ở mục chọn vùng, bạn lựa chọn chữ Text. Canva sẽ nhận diện các hộp chữ trong ảnh. Bạn chọn Wrap Text, lấy chữ. Bạn sẽ được chuyển về giao diện biên tập. Giờ bạn có thể gõ lại nội dung, hoặc là đổi phông chữ, cỡ chữ, vị trí hộp chữ theo ý của bạn. Trong cuốn sách này mình muốn sẽ có một vài trang để bổ sung video, hình ảnh hay chèn thêm trò chơi nữa. Vậy nên mình sẽ có thể tạo thêm 1-2 trang trống, đặt màu nền hay tiêu đề cơ bản, chừa chỗ trống để chèn trò chơi hay hình ảnh vào sau. Bạn có thể gõ Bookbinder để tìm các mẫu lò xo bìa sách gắn vào cạnh trang giấy để nhìn nó giống hiệu ứng cuốn sách thật hơn nhé. Sau khi đã dàn trang và chỉnh sửa, trang trí xong các trang sách trên Canva, giờ mình sẽ tải sách xuống, chọn tải định dạng PDF. Rồi bây giờ để biến file PDF này thành sách lật điện tử và chèn hình ảnh, video, trò chơi, chúng ta sẽ sử dụng công cụ là Hazin. Vì sao lại chọn công cụ này và cách thức sử dụng chi tiết mình đã có video hướng dẫn rồi, bạn hãy xem lại video nếu chưa biết nhé. Giờ giả dụ như bạn đã biết sử dụng Hazin nha. Bạn tải file sách đã thiết kế từ Canva lên đây. Khi upload xong, ở giao diện biên tập, bạn vào đặt tên tiêu đề sách, xem lại kiểu hiệu ứng lật sách, kéo tới các trang đã chừa trống sẵn. Giờ bạn sẽ chèn hình ảnh, video vào đây. Ở trang này thì mình sẽ chèn trò chơi ôn tập. Mình đã làm xong một trò chơi nhỏ ở Word World và mình sẽ lấy mã nguồn của trò chơi, rồi quay lại Hazin nhúng vào trang sách. Như vậy khi mở đến trang sách này, học sinh sẽ có thể mở bấm xem video trực tiếp trên sách. Sau đó có thể chơi trò chơi để ôn tập lại kiến thức đã học. Toàn bộ cách thức để làm các tiện ích tương tác này mình đã hướng dẫn trong video về Hazin rồi nhé. Nếu sách này của bạn dành cho trẻ em hay học sinh nhỏ tuổi thì bạn nên có phần lồng tiếng thuyết minh từng trang sách cho các em dễ theo dõi. Phần thuyết minh chúng ta đã nhờ ChatGPT tạo ra từ đầu rồi. Bạn muốn thay đổi phần thuyết minh ngắn hơn hay dài hơn thì yêu cầu với ChatGPT. Để tạo giọng đọc cho phần thuyết minh này thì bạn có thể thu âm giọng của chính bạn. Nếu không muốn thu âm giọng đọc thì bạn dùng các công cụ AI Text to Speak để tạo tự động. Có nhiều công cụ lắm, nhưng ở video này chúng ta sẽ dùng Google AI Studio nhé, vì nó tạo giọng đọc rất tốt và hiện là miễn phí. Bạn vào aistudio.google.com, chọn mục Generate Media, rồi chọn Speak Generation. Sách của chúng ta chỉ cần một giọng đọc nên bạn chọn chế độ Single Speaker. Sau đó bạn dán đoạn văn bản thuyết minh cần tạo giọng đọc ở khu vực này. Mục Voice là các giọng đọc có sẵn khác nhau theo giọng nam, giọng nữ, độ cao, độ trầm, chất giọng mà bạn có thể bấm nghe thử. Nhưng để tạo được chất giọng như mong muốn thì chủ yếu là ở mục Style Instruction này. Bạn hãy chỉ định và mô tả bạn muốn giọng đọc sẽ như thế nào. Mô tả mẫu có sẵn đang là tiếng Anh. Bạn viết mô tả bằng ngôn ngữ gì cũng được.
Ví dụ mình yêu cầu style instruction phù hợp với sách của mình sẽ là giọng đọc cho trẻ em, diễn cảm nhẹ nhàng và chậm rãi. Sau đó bạn bấm Run để tạo âm thanh. Chờ một lúc âm thanh sẽ phát lên để bạn nghe thử. Chào mừng bé đến với thế giới của đèn giao thông. Theo mình đánh giá thì công cụ này tạo giọng đọc khá diễn cảm và tự nhiên như người đọc mà hiện lại còn miễn phí. Nếu hài lòng rồi muốn tải xuống thì bạn bấm vào dấu 3 chấm ở đây rồi chọn Download để tải xuống. File âm thanh tải xuống có định dạng WAV. Nếu bạn cần định dạng MP3 thì tìm các công cụ file convert online, ví dụ như convertio.co hay ficonvert.com để tủ định dạng bạn cần dùng nhé. Khi đã có file âm thanh rồi, bạn sẽ chèn file âm thanh vào trong từng trang sách của Hazin bằng công cụ này, như mình đã hướng dẫn ở video của Hazin. Như vậy khi học sinh mở đến từng trang sách, sẽ nghe giọng đọc của bạn như thế này. Phá các quy tắc và ý nghĩa của các tín hiệu đèn giao thông nào. Vừa rồi là quy trình tạo ra các sách điện tử với thiết kế hoàn toàn bằng ChatGPT. Còn nếu như bạn muốn tạo các sách kiểu như thế này để chủ động tự thiết kế hay dùng các mẫu thiết kế của Canva, kiểu sách này thì bạn có thể tự chủ biên tập nội dung theo ý muốn và cá nhân hóa hơn. Mình sẽ gợi ý bạn một số từ khóa để kiếm các mẫu Canva thiết kế sách nhé. Bạn có thể gõ vào khung tìm kiếm Book Cover để thấy các mẫu thiết kế bìa như thế này, hay là Diary Book. Mẹo để tìm kiếm đó là bạn hãy chọn một mẫu bạn thấy hấp dẫn nhất rồi bấm vào. Canva sẽ tiếp tục gợi ý bạn các mẫu có phong cách thiết kế tương tự. Cứ như vậy bạn có thể tìm thấy nhiều mẫu thiết kế rất đẹp. Sau khi chọn trang bìa, bạn chỉnh sửa lại cho phù hợp chủ đề, đổi tiêu đề, tiếp tục tìm hình nền các trang tiếp theo, chèn nội dung vào, vẽ các khung trống với dụng ý chèn video vào sau khi biên tập trên Hazin. Sau khi biên tập sách xong thì bạn dùng file PDF tải từ Canva, đưa lên Hazin tạo hiệu ứng, tạo tương tác, rồi chèn giọng thuyết minh cho sách với quy trình y như mình đã hướng dẫn ở trước. Nói chung, việc bạn tạo một sách điện tử đến nay đã thật dễ dàng và hiệu quả với sự hỗ trợ từ nhiều công cụ AI trí thông minh nhân tạo. Nếu bạn là giáo viên hay phụ huynh, hãy thử ngay quy trình vừa rồi để tạo thử một cuốn sách biết nói, biết tương tác cho trẻ hay học sinh của bạn nhé. Nếu đã tạo ra sản phẩm từ hướng dẫn của kênh này thì đừng quên chia sẻ cho mình xem với nha. Xin chào và hẹn gặp lại.